trong khi 99% các chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa đang vật lộn, chạy vạy từng đồng vốn, bị ngân hàng từ chối vì không có tài sản thế chấp đủ lớn, thì 1% những người khác đang thầm lặng vay về hàng tỷ đồng. Không cần một tấc đất, không cần sổ đỏ, sổ hồng. Họ đang dùng chính những thứ mà bạn có nhưng không hề hay biết, biến chúng thành đòn bẩy tài chính khổng lồ. Và tôi khẳng định, đây không phải là một thủ thuật mờ ám hay một kẽ hở pháp lý. Đây là 3 kỹ thuật vay vốn hoàn toàn hợp pháp, được các ngân hàng phát triển để hỗ trợ doanh nghiệp. Nhưng đáng tiếc 99% chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa không hề biết hoặc không biết cách tận dụng. Chào mừng các bạn quay trở lại với Trí tuệ tài chính. Kênh của chúng ta tin rằng đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Hôm nay, chúng ta sẽ mở khóa một trong những nút thắt cổ trai lớn nhất của nền kinh tế Việt Nam, vốn cho chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa. Nỗi đau là quá rõ ràng, bạn có một ý tưởng kinh doanh tuyệt vời, một đơn hàng lớn đang chờ, nhưng lại thiếu vốn. Ngân hàng thì yêu cầu đủ thứ tài sản đảm bảo mà bạn không có. Quy trình thì phức tạp, thời gian chờ đợi thì dài như vô tận. Kết quả, nhiều cơ hội bị bỏ lỡ, nhiều doanh nghiệp phải đóng cửa. Tâm lý đám đông đang nghĩ gì? Ngân hàng chỉ cho vay khi có sổ đỏ dày cộm. Chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa khó vay vì rủi ro cao. Phải có mối quan hệ thì mới vay được. Thủ tục ngân hàng quá phức tạp. Cứ nộp hồ sơ là mất thời gian vô ích. Và đây chính là những rào cản tâm lý khiến bạn không bao giờ tìm ra lối thoát. Lời hứa của video này, trong 11 phút tới, tôi sẽ lật tẩy 3 kỹ thuật vay vốn ngân hàng mà 99% chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa không hề biết. 3 kỹ thuật này sẽ giúp bạn biến những tài sản vô hình hoặc những dữ liệu đang nằm ngay trong doanh nghiệp bạn thành chìa khóa để tiếp cận nguồn vốn rẻ, nhanh chóng và hiệu quả. Để hiểu sâu hơn về tầm quan trọng của việc này, chúng ta hãy nhìn về lịch sử. Trong cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu 2008 đến 2009, khi các ngân hàng Mỹ siết chặt tín dụng, các doanh nghiệp vừa và nhỏ đứng trước bờ vực phá sản. Chính trong giai đoạn khó khăn đó, nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa đã buộc phải sáng tạo, tìm cách chứng khoán hóa các khoản phải thu, dùng dữ liệu giao dịch để chứng minh năng lực tài chính. Alibaba cũng đã xây dựng đế chế của mình một phần dựa trên việc cấp tín dụng cho các nhà cung cấp dựa trên lịch sử giao dịch trên nền tảng của họ, chứ không phải tài sản thế chấp truyền thống. Điều đó cho thấy, không phải lúc nào sổ đỏ cũng là thứ duy nhất ngân hàng nhìn vào. Chúng ta đi vào kỹ thuật đầu tiên, một kỹ thuật cực kỳ mạnh mẽ nhưng thường bị bỏ qua, kỹ thuật tài sản hình thành từ vốn vay. Tuyên bố chính là bạn hoàn toàn có thể vay tiền mua tài sản mà không cần có tài sản đó từ trước. Đây là một cơ chế mà nhiều người nghe sẽ thấy ngược đời. Làm sao tôi có thể thế chấp một thứ tôi chưa có? Nhưng đây là một nghiệp vụ hoàn toàn hợp lệ và phổ biến. Hãy tưởng tượng bạn là chủ một xưởng may mặc. Bạn vừa nhận được một đơn hàng lớn, cần đầu tư một máy may công nghiệp tự động trị giá 5 tỷ đồng để đáp ứng tiến độ. Bạn chỉ có 1 tỷ vốn đối ứng. Bạn nghĩ không có 4 tỷ còn lại, chắc phải bỏ lỡ đơn hàng này rồi. Hoặc mình không có đủ sổ đỏ để thế chấp cho món vay 4 tỷ này. Đây chính là lúc kỹ thuật tài sản hình thành từ vốn vay phát huy tác dụng. Ngân hàng sẽ không đòi bạn phải có sẵn chiếc máy đó. Thay vào đó, họ sẽ thẩm định dự án kinh doanh. Ngân hàng sẽ đánh giá hiệu quả của đơn hàng lớn mà bạn vừa nhận được, khả năng sinh lời của chiếc máy mới mang lại. Thẩm định giá trị tài sản, họ sẽ định giá chính chiếc máy may công nghiệp 5 tỷ đồng mà bạn định mua. Thực hiện giải ngân và bảo đảm, ngân hàng sẽ giải ngân 4 tỷ đồng trực tiếp cho nhà cung cấp máy móc. Đồng thời, họ sẽ yêu cầu bạn đăng ký giao dịch bảo đảm bằng chính chiếc máy may công nghiệp đó. Chiếc máy, ngay khi được mua về, sẽ trở thành tài sản đảm bảo cho khoản vay của bạn. Điều này có nghĩa là gì? Bạn dùng chính giá trị của tài sản sắp có để làm đòn bẩy cho khoản vay, giúp bạn sở hữu nó. Đây là điểm neo tư duy số 1, không phải có sẵn tài sản mới vay được. Hãy biến kế hoạch mua sắm tài sản một kế hoạch có tính khả thi và sinh lời thành cơ hội tiếp cận vốn. Bạn đang dùng tương lai để thế chấp cho hiện tại. Nếu bạn thấy kỹ thuật này đã mở ra một hướng đi mới cho mình, đừng ngần ngại nhấn nút like và để lại bình luận đã sáng mắt bên dưới. Chúng ta sẽ còn nhiều điều bất ngờ hơn nữa. Tiếp theo là kỹ thuật thứ hai,
đặc biệt hữu ích cho các doanh nghiệp cung cấp hàng hóa, dịch vụ cho các đối tác lớn. Kỹ thuật thế chấp khoản phải thu. Tuyên bố chính là các đơn hàng, hợp đồng đã ký nhưng chưa thu được tiền mặt chính là tiền mà ngân hàng chấp nhận. Tưởng tượng doanh nghiệp B của bạn chuyên cung cấp thực phẩm cho chuỗi siêu thị C, một chuỗi rất lớn và uy tín. Siêu thị C nợ doanh nghiệp B 10 tỷ đồng và cam kết thanh toán sau 60 ngày theo hợp đồng. Bạn đang rất cần tiền mặt ngay lập tức để nhập một lô hàng mới cho đơn hàng tiếp theo. Nhưng 10 tỷ đó chưa về. Thông thường, bạn sẽ phải đợi 60 ngày hoặc đi vay tín chấp lãi cao. Nhưng với kỹ thuật này, bạn có thể mang cái hợp đồng nợ 10 tỷ của siêu thị C đến ngân hàng. Ngân hàng sẽ không chỉ nhìn vào tài chính của bạn, họ sẽ đánh giá uy tín của siêu thị C. Vì siêu thị C là một đơn vị lớn, có lịch sử thanh toán minh bạch. Khoản nợ 10 tỷ đó được ngân hàng coi là một tài sản có giá trị và có tính thanh khoản cao. Ngân hàng có thể cho bạn vay trên khoản phải thu, họ sẽ cho bạn vay một tỷ lệ nhất định, ví dụ 80% của 10 tỷ, tức 8 tỷ, với lãi suất thấp, và khi siêu thị C thanh toán, tiền sẽ đi qua ngân hàng để tất toán khoản vay. Một số ngân hàng hoặc công ty tài chính sẽ mua lại khoản phải thu này từ bạn. Bạn nhận được tiền ngay lập tức, trừ đi một khoản phí, và ngân hàng công ty tài chính sẽ chịu trách nhiệm thu hồi nợ từ siêu thị C. Đây là điểm neo tư duy số 2. Các hợp đồng, các hóa đơn giá trị với đối tác uy tín chính là sổ đỏ thứ hai của doanh nghiệp bạn. Chúng ta đang nói về dòng tiền tương lai, được biến thành vốn hiện tại. Và bây giờ, chúng ta đến với kỹ thuật thứ 3. Một xu hướng đang định hình lại cách ngân hàng cấp tín dụng, kỹ thuật dựa vào dữ liệu giao dịch và dòng tiền. Tuyên bố chính là ngân hàng ngày càng tin tưởng vào sức khỏe thực sự của doanh nghiệp qua dữ liệu, hơn là chỉ nhìn vào tài sản cố định. Trong quá khứ, ngân hàng nhìn vào tài sản thế chấp. Hiện tại và tương lai, họ nhìn vào dòng tiền. Ngân hàng đang chuyển dịch sang cho vay dựa trên dòng tiền và cho vay dữ liệu. Hãy hình dung một cửa hàng bán lẻ online. Họ không có nhà xưởng, không có nhiều tài sản cố định lớn, nhưng họ có doanh thu đều đặn 500 triệu mỗi tháng. Tất cả đều giao dịch qua tài khoản ngân hàng. Dữ liệu này cực kỳ giá trị. Ngân hàng sẽ xem xét lịch sử giao dịch, số lượng và giá trị các giao dịch vào ra tài khoản ngân hàng. Tốc độ vòng quay vốn, doanh thu có được tạo ra hiệu quả với chi phí vốn không? Các hợp đồng đầu ra đầu vào, bạn có những khách hàng lớn, ổn định không? Bạn có nguồn cung cấp nguyên vật liệu ổn định không? Các chỉ số tài chính, khả năng sinh lời trên tài sản, trên vốn chủ sở hữu. Khả năng trả nợ, tỷ lệ lợi nhuận trước thuế và lãi vay so với tổng nợ phải trả. Dựa vào các dữ liệu này, ngân hàng có thể cấp cho bạn một khoản vay tín chấp nhỏ hơn, hoặc một hạn mức thấu chi linh hoạt dựa trên dòng tiền vào ra của bạn. Một doanh nghiệp có dòng tiền ổn định, minh bạch qua ngân hàng còn có giá trị hơn nhiều một doanh nghiệp có sổ đỏ nhưng dòng tiền bấp bênh. Hãy nhớ câu chuyện Alibaba tôi kể ban đầu. Họ đã dùng chính dữ liệu giao dịch của người bán để cấp tín dụng. Các ngân hàng Việt Nam cũng đang đi theo xu hướng này. Đây là điểm neo tư duy số 3, dòng tiền và dữ liệu tài chính sạch còn giá trị hơn nhiều sổ đỏ nằm im trong bối cảnh kinh tế hiện đại. Hãy biến chính lịch sử giao dịch của bạn thành hồ sơ tín dụng mạnh mẽ. Bạn có thấy sức mạnh của việc này không? Nếu doanh nghiệp bạn đang có dòng tiền tốt nhưng lại ngại làm báo cáo tài chính hay giao dịch qua ngân hàng, thì bạn đang tự đánh mất đi một tài sản vô giá đấy. Hãy bình luận ngay bên dưới nếu bạn đang có dòng tiền tốt và muốn biết ngân hàng nào đang tiên phong trong việc này. Vậy, làm thế nào để các bạn, những chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa, có thể áp dụng 3 kỹ thuật này một cách hiệu quả? Tôi có một vài chiến lược hành động chi tiết dành cho bạn. Chiến lược 1. Tận dụng tài sản hình thành từ vốn vay. Luôn có kế hoạch rõ ràng. Khi bạn muốn mua sắm máy móc, mở rộng nhà xưởng, hãy chuẩn bị một kế hoạch kinh doanh chi tiết về hiệu quả mà khoản đầu tư đó mang lại. Ngân hàng cần thấy bức tranh lợi nhuận. Tìm hiểu ngân hàng chuyên biệt. Một số ngân hàng có các gói vay cho ngành sản xuất, nông nghiệp, nơi họ có kinh nghiệm thẩm định tài sản hình thành. Chiến lược 2. Khai thác khoản phải thu. Ký kết với khách hàng lớn, uy tín, ưu tiên làm việc với các đối tác có tên tuổi, có lịch sử tín dụng tốt.
hợp đồng với họ sẽ là kim cương trong mắt ngân hàng. Minh bạch hóa giao dịch, yêu cầu khách hàng thanh toán qua chuyển khoản ngân hàng, tạo sao kê minh bạch. Quản lý chặt chẽ, luôn cập nhật các khoản phải thu, thời hạn thanh toán, để dễ dàng trình bày cho ngân hàng. Chiến lược 3. Làm đẹp dữ liệu giao dịch và dòng tiền. Giao dịch qua ngân hàng. Hạn chế tối đa việc sử dụng tiền mặt trong kinh doanh. Mỗi giao dịch qua tài khoản là một điểm cộng cho điểm tín dụng nội bộ của bạn. Quản lý tài chính sạch, báo cáo tài chính phải rõ ràng, minh bạch, phản ánh đúng sức khỏe doanh nghiệp. Xây dựng lịch sử tín dụng tốt, không để nợ xấu cá nhân hay doanh nghiệp. Luôn trả nợ đúng hạn. Tìm hiểu gói vay chuỗi cung ứng. Nếu bạn là một phần của chuỗi cung ứng lớn, ngân hàng thường có các gói vay đặc biệt, dựa trên mối quan hệ của bạn với các mắt xích khác. Nhớ rằng, việc tiếp cận vốn không chỉ là vấn đề của có hay không có tài sản. Đó là vấn đề của hiểu biết và chiến lược. 99% chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa không biết những kỹ thuật này, và bạn, những người xem trí tuệ tài chính, sẽ là 1% nắm giữ lợi thế. Nếu video này đã cung cấp cho bạn những kiến thức thực sự đột phá, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí tuệ tài chính và bật chuông thông báo. Bởi vì bạn sẽ không muốn bỏ lỡ video phân tích chuyên sâu của chúng ta vào tuần tới. Hãy nhớ, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Tôi là kênh Trí tuệ tài chính. Hẹn gặp lại các bạn.